Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 118, sau khi tẩn cho cái tên Vương Trùng Tiêu một trận, Diệp Phàm đã lên tiếng về con đường đi vào cấm khu với những nguy hiểm đang chờ đợi. Tuy nhiên, Diệp Phàm vẫn chưa vào đó ngay mà đi chuẩn bị một số thứ. Điểm dừng chân tiếp theo của anh ấy là một tòa thành nhỏ. Thế nhưng, để người khác không phát hiện ra mình, Diệp Phàm đã phải dùng một chiếc nón để che đi dung mạo. Đang đi, Diệp Phàm thấy một đứa nhỏ đang đi xin bánh bao của người ta. Mặc dù vậy, cô bé không xin được, còn bị xô ngã nằm sõng soài trên đất. Nhìn cô bé, Diệp Phàm thấy thương xót, liền bỏ tiền mua bánh bao cho cô bé ăn. Sau đó, anh ấy một mình rời đi. Thấy thế, cô bé đột nhiên khóc toáng lên, làm Diệp Phàm nhớ tới cảnh tượng năm xưa cũng ở nơi này, mình đã cứu một cô bé. Nhớ lại cảnh tượng đó, Diệp Phàm không kìm được lòng mà quay đi. Nhìn anh ấy, đứa bé kia vui mừng liền đi theo Diệp Phàm tung tăng trên phố. Tuy nhiên, cùng lúc này ở trên phố, Cơ Tử Nguyệt không biết đã có mặt từ bao giờ, nàng đang đi dạo chơi thì gặp phải tên Vương Trùng Tiêu. Ngay sau đó, cũng chẳng biết xích mích thế nào, cô ấy và tên kia liền xảy ra một trận chiến. Tích tắc sau, hai thanh kiếm của hai người đã lao vào nhau. Cứ thế, Cơ Tử Nguyệt làm náo loạn nơi đây vẻ đầy thích thú. Đúng là con báo mà, đi đâu cũng phải làm loạn một tí mới vui. Còn Diệp Phàm, sau khi dẫn cô bé kia đi theo mình, cả hai đã liền tiến vào một quán trọ và nghỉ ngơi, tiện thể nghe ngóng tình hình. Và để cho hành trình gian nan trước mắt, Diệp Phàm rất nhanh đã nhắm mắt lại và bắt đầu quá trình tu luyện của mình. Bên trong khổ hải, Diệp Phàm lấy ra Nguyên Thiên Thư và xem thử. Nhất thời, cảnh tượng kỳ ảo hiện lên, từng trang sách được khai mở. Đọc nó, Diệp Phàm lẩm bẩm. Một hồi lâu sau, anh ấy rốt cuộc cũng hiểu cách để chế tạo thuần nguyên thạch y, một bộ giáp bảo vệ cơ thể. Ngay khi lĩnh ngộ, Diệp Phàm lập tức bắt tay vào chế tạo. Nhất thời, trước mắt anh ấy, từng khối đá hiện ra rồi xếp lại với nhau tạo thành một chiếc áo. Cứ thế, theo bàn tay Diệp Phàm khẽ động, từng khối đá được luyện hóa và không ngừng biến đổi. Dần dần, một cái áo giáp đã thành hình. Để rồi cuối cùng, Diệp Phàm cũng thành công chế tạo thuần nguyên thạch y. Không chậm trễ, anh ấy liền mặc áo giáp vào để nó bảo vệ lấy mình. Đến khi tỉnh lại, anh ấy nhìn thấy trước mắt cô bé kia đang chăm chú nhìn mình. Thế nhưng ở bên ngoài lúc này đã có rất nhiều tiếng ồn ào náo động. Diệp Phàm hiểu mình sắp phải đi, vì vậy anh ấy liền tặng cho cô bé một cái vòng với rất nhiều màu sắc rực rỡ, khiến cô bé rất thích thú. Xong xuôi, anh ấy nói với nhóc này mình sắp phải đi rồi, thế nhưng nếu có duyên hai người sẽ sớm gặp lại nhau mà thôi. Nghe vậy, cô bé có chút buồn, thế nhưng ngay sau đó, bàn tay nhỏ nhắn kia chợt vung lên, cô nhóc ra hiệu móc méo để giữ lời hứa. Nhìn cô bé, Diệp Phàm cười nhẹ rồi liền móc méo với cô nàng. Cứ thế an bài cho cô nhóc xong, Diệp Phàm thân hình lập tức phóng đi. Cùng lúc đó, ở khắp nơi bên ngoài cấm khu cũng có rất nhiều người đi tới. Trong số đó có một lão già thể hiện bên ngoài vô cùng uy mãnh. Từ trên không trung, lão kéo theo hai hư ảnh chân long vàng rực từ trên trời cao hạ xuống, khiến nơi đây kình khí ầm ầm bắn ra. Cuối cùng, thân hình lão hoàng chủ này mới hiện ra trước mắt một đám người. Cứ như vậy, bọn họ hùng hổ chuẩn bị tiến vào cấm khu. Còn Diệp Phàm, chẳng bao lâu sau, anh ấy đã cùng một nhóm người ăn mặc giản dị đi tới cấm khu. Rất nhanh, trước mắt họ đã là khu rừng rộng lớn. Thế nhưng, đi sâu vào một chút, anh ấy lại thấy trước mắt mình là một mảng đất đá đen kịt, vạn vật không thể sinh sôi. Ngay lập tức, Diệp Phàm cùng đám người kia dừng lại. Anh ấy vung tay, hai mắt đồng thời sáng lên, thần thức hóa thành một con dao long, liền lao về phía sâu trong mảng đất kia mà dò xét. Cứ như vậy, hư ảnh con dao long vàng rực rít gào kia xuyên qua từng mảng không gian đen kịt mờ mờ ảo ảo đang tỏa ra khí tức hỗn độn. Đến khi không phát hiện nguy hiểm, anh ấy mới thu hồi thần thức của mình. Thế nhưng cùng lúc đó, không biết từ bên trong khu rừng quỷ dị kia không biết có ai đang giao chiến. Sau một đòn cực kỳ mạnh mẽ, một vụ chấn động đã lập tức khuếch tán. Vụ nổ kinh người này khiến kinh khí chấn động, khí lãng khủng khiếp không ngừng tỏa ra xung quanh, hất bay cả những con thuyền. Nhìn nó, Diệp Phàm cùng những người khác không khỏi kinh hãi. Khi mọi thứ dần tan biến, anh ấy lại thấy phía xa từng luồng khí đen đang không ngừng tỏa ra. Diệp Phàm nhớ lại cảnh tượng ngày trước, một khi để thứ này ăn sâu vào cơ thể, tóc tai và bộ dáng sẽ liền già đi, từ từ nó sẽ lấy đi sinh mệnh của mình. Vì vậy, Diệp Phàm vẫn chưa bước tiếp mà ở bên ngoài chờ đợi. Bởi thế mà chẳng bao lâu, anh ấy đã thấy Diệp Tuệ Linh đi tới. Vừa gặp nhau, hai người đã liền bàn bạc một chút về nơi này. Sau đó, Tuệ Linh đã đưa cho Diệp Phàm một khối cầu màu bạc và nói với anh ấy đây là Phúc Thiên Bảo Y, nhớ phải giữ gìn nó cẩn thận, sau này còn trả cho cô ấy. Nhận lấy nó, Diệp Phàm vui mừng, anh ấy liền nói lời cảm tạ với nữ nhân kia. Cứ thế, cả hai trò chuyện vô cùng vui vẻ. Và liệu rằng tiếp theo sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!